Sinh viên năm thứ nhất. Freshman. Freshman. First year student. First year student. Sinh viên năm thứ hai. Sophomore. Sophomore. Second year student. Second year student. Sinh viên năm thứ ba. Junior. Junior. Third year student. Third year student. Sinh viên năm cuối. Senior. Senior. Last year student. Last year student.